Mọi người để ý chi tiết này khi lưu thông trên đường khu công nghệ cao để tránh bị mất tiền vì bắn tốc độ. Các bạn đi từ hướng cầu Phú Hữu về phía vòng xoay công nghệ, khi vừa qua cái ngã tư giao giữa đường D2 và đường D7, các bạn để ý mấy bên tay phải sẽ có một bảng giới hạn tốc độ tối đa là 50 km/h. Cái bảng này thì vừa mới được thay mà thôi. Lúc trước thì đoạn đường này thì chúng ta chỉ chạy được 40. Đi tầm 200m, bạn để ý bên tay trái bạn sẽ là công ty Vietjet, còn bên tay phải sẽ là điểm mà các ảnh thường xuyên bắn tốc độ vào khung giờ 10 đến 12 giờ. Các bạn để ý nếu trên vỉa hè có một chiếc ô tô màu trắng đậu nằm ngang thì chắc chắn phía trước sẽ có một chốt kiểm tra tốc độ. Nếu các bạn đã lỡ quá ga mà từ xa quan sát được có chiếc xe như mình nói, các bạn có thể vòng lại ngay chỗ Vietjet. Nếu thấy video này có ích thì cho mình xin một tim và một follow. Cảm ơn các bạn rất nhiều.